Hello các bạn. Hôm nay Kinh Mèo Hay mời các anh chị và các bạn chúng ta cùng tìm hiểu về cái thước lỗ ban, thước phong thủy nha. Đây là loại thước lỗ ban G-Star, cũng là thước phong thủy. Tương truyền thì thợ mộc, thợ nề, thợ xây dựng đồ rất là tin tưởng cây thước lỗ ban này. Đó, và ngại nhất là khi mà làm cái này làm cái kia mà đo trúng vô mấy chữ màu đen này là người ta tối kỵ. Đó thì các thợ mộc, thợ nề nếu mà sử dụng thước không đúng và làm kích tất nó sai lệch so với thước lỗ ban thì nó sẽ đem lại cho gia chủ rất nhiều hòa hại. Đó, ví dụ như lao chấp, cô quả, trường khổ, rồi thất thoát quan quỷ vân vân, kiếp tài, rồi lâm bệnh tử tuyệt, rồi vân vân, họa chí rồi. Tuy nhiên trong cái xã hội hiện đại ngày nay thì có người tin dùng, cũng có người không tin dùng cái thước lỗ ban, thước phong thủy này. Không sao cả. Hôm nay thì chúng ta cùng tìm hiểu để biết là nó xài như thế nào cho nó đúng. Còn cái tin hay không là chuyện của từng người ha các bạn. Rồi ở đây chúng ta thấy nè, ở dưới này nó có một cái dòng, ở trên này nó có một cái dòng. Vậy thì khi đo cái gì sử dụng cái dòng nào, và liệu hai dòng này nó đã đúng, đã đủ của cây thước lỗ ban chưa? Rồi thì trước hết là xin khẳng định hai cây thước này ở trên cái cây thước lỗ ban này là chưa đủ nha các bạn. Cách đo của từng loại thước nó khác nhau. Đó, chứ không phải là cứ lấy thước này ra đo mà thấy chữ đỏ đỏ dừng ở lại đó là sử dụng thì không được. Một lát nữa chúng ta sẽ tìm hiểu ở trên cái dòng trên này là loại thước gì, dòng dưới này là loại thước gì, để đo cái gì, và trên cây thước này nó còn thiếu cái thước gì nữa. Tuy nhiên thì trước khi mà bước vô tìm hiểu về cái thước phong thủy thì có lẽ mỗi người cũng nên có cái thước phong thủy ở trong máy nha các bạn. Thì đối với iPhone thì chúng ta vào App Store ha. Đối với các điện thoại Samsung, Android rồi Apple rồi thì chúng ta vào cửa hàng Play. Đó, rồi sau đó mình vào cái mục tìm kiếm mình đánh vào thước lỗ ban hoặc là thước phong thủy để tìm ha. Đó, ra rất là nhiều nè. Để chúng ta tìm mấy cái mà người ta cài nhiều ví dụ cái loại 10.000, 50.000 nè, cái loại 100.000 này người ta xài nhiều nè. Thôi mình chọn cái 100.000 này đi ha, chọn mình cài, rồi cài đặt. Đang chờ xử lý, máy nó xử lý chút xíu là xong thôi. Đó, xong rồi. Chúng ta nhấn nút mở thử coi. Đây, nếu nó xuất hiện lại ba cái đó, ba cái cây này là trúng rồi đó. Để trên này có một cây đo âm phần nè, 38,8 cm nè. Một cây đo dương phần dương trạch á, các cái khối xây dựng 42,9 nè. Và một cây để đo các cái khoảng không thông thủy. Đó, cây này dài 52,2 cm. Nó bố trí hơi ngược ở trong máy tính chút xíu, nhưng nó vẫn đủ ba cây thước. Đó, thì đối với một cây thước lỗ ban là nó phải đảm bảo ba cây thước vậy nè. Đó, rồi mình muốn mình chỉ cần một cây thước thường thôi. Rồi mình muốn mà ví dụ đo cái chiều ngang của cái cửa nhà chẳng hạn là bao nhiêu thì mình nhập cái số vô, nhập số vô đây nè. Đó, bây giờ ví dụ mình đo cái cửa buồng, cửa phòng ngủ đó, chiều ngang nó 110 cm, tức là mét một. Đó, thì cái thước dưới nè, dùng cái thước dưới cùng đo thì nó báo rõ là 110 thì nó là thông minh nha. Đó, ví dụ vậy. Cái chữ, cái bậc của cái thước đó là thông minh. Đó, còn qua chút xíu nữa ha, 15, 20, 11 thôi là bắt đầu nó đi cái đường khác là hiểm họa gì rồi. Ví dụ vậy, đó, nó nguy hiểm vậy. Thì cách đo là như vậy. Mình muốn tính chiều ngang, chiều rộng của cái gì đó, số đó nó đẹp hay không, nó phù hợp hay không thì nhập vô đây. Xóa cái số cũ đi, nhập cái số đó vô thì để máy nó bắt. Tuy nhiên trước hết thì chúng ta phải tìm hiểu ba cái loại thước này, cái loại gì, để đo cái gì.
cho nó chính xác mới được, phải hiểu ý nghĩa của từng loại. Rồi chúng ta vào cái máy vi tính để xem nha. Đó, thì chúng ta vào máy vi tính ha, chúng ta sẽ thấy nè, lỗ ban gồm 3 cây thước. Cái cây thước đầu tiên nó dài 52,2 cm, và cây thước này dùng để đo khoảng thông thủy, có nghĩa là dùng đo cửa ra vào, cửa sổ, rồi đo cái căn phòng, khoảng không của căn phòng, tức là từ bên vách trái tới bên vách phải của căn phòng, đo từ ở trên trần nhà xuống nền của căn phòng, vân vân. Cái đó gọi là những khoảng không. Xem kích thước nó có tốt hay không, xem coi là mình thiết kế cửa sổ, cửa ra vào với cái chiều dài như vậy, chiều ngang như vậy, chiều rộng như vậy thì nó có đúng số phong thủy không. Đây ví dụ mình có một cái cửa sổ mà chiều ngang của nó là 90 cm chẳng hạn, nhập 90 vô để coi nó chạy tới đâu. Đó, nó chạy được tới đây. Cái này xin lỗi, cái này đo 90 mm cho nên phải nhập số 900. Đó, như vậy thì cái cửa chiều ngang mà 900 mm, tức là 9 tấc á, rơi vô cái cung là cô độc, mà ở cái bậc là tửu thục. Bây giờ ví dụ như là tăng lên 120 thử coi, tức là 1 thước 2 coi, tức là 1200 mm. Đó thì nó rơi vô cái chữ rất là ác, chữ quan tài. Đó, nhưng mà lên tới trên này nè, hình như nó có cái triển vọng này 125, tức là 1250 hoặc 1200, khoảng 1m20 mấy đó, 1250 đi. Đó thì nó lên được mấy cái cung tốt nè. Trong cái cung thiên tài này nó có 5 bậc: thi thơ, văn học, thanh quý, tác lộc, thiện lộc. Hoặc là tiếp theo ở trên này, đó cũng khá tốt rồi. Hoặc là ví dụ bây giờ chúng ta có một cái căn phòng ngủ chiều ngang nó 3m1 chẳng hạn, để chúng ta nhập vô đây coi ha, coi số đó nó có phong thủy gì không. 3001 đó cũng được ha. Hoạch tài hoặc là hoạnh tài. Cái cung này là cung tể tướng. Đó, và nó có 5 bậc: bậc đại tài, bậc thi thơ, bậc hoạch tài, thiếu tử, quý nhân. Đó thì cái ví dụ chiều ngang căn phòng đó 3m1 hoặc 3m gì đó. 3m không được, 3m nằm tuốt ở dưới này xấu rồi nè, 3m nè, nằm ở dưới này xấu rồi, ví dụ vậy. Đó, còn ví dụ như cái cũng căn phòng đó mà cái chiều cao của căn phòng nó 2m8 chẳng hạn, tức là 2008, thì nó làm sao? Đã thấy không? Chịch có chút xíu thôi, 2008 là rơi vô xấu, hệ quả. Nhưng mà lên có chút xíu thôi, lên 1 phân nữa thôi thì nó lên được thi thơ này. Tức là nó lên được cái cung thiên tài. Ví dụ vậy. Đó, cho nên là cách đo phong thủy các cái khung cửa sổ, cửa ra vào, khoảng không của phòng khách, phòng bếp, vân vân, thì chúng ta phải dùng cái thước 52,2 cm này. Đó chứ không phải dùng mấy cây thước ở dưới. Không biết dùng mấy cây thước ở dưới đo là nó không trúng nha các bạn. Và cái thước này nè, cái thước số 1 này nè, dân gian gọi là thước rỗng, mấy ông thầy, ông thợ gọi là thước rỗng, nghĩa là dùng chỉ để đo những cái khoảng trống, khoảng rỗng của phòng, của cửa, vân vân. Đây chính là cây thước còn thiếu ở trên cái cây thước phong thủy này. Ở trên này nó không có. Đó, ví dụ đây nè, không có. Ví dụ như mình nhập con số 100 đi ha, 100 mm tức là 10 cm á, 100 thì nó chạy tới cái chữ này nè, thất hiếu. Thì chúng ta dò ở trên cái thước này nè, ở vị trí 100 nè, nó chỉ có cô quả và tiến bảo của cung vượng, cô quả và tiến bảo thôi. Nó không có cái chữ thất hiếu. Nó không có cái chữ thất hiếu. Như vậy rõ ràng trên cái cây thước phong thủy này, cây G-Star này, cây G-Star này là nó thiếu cây thước thước rỗng, thiếu cây thước mà đo khoảng không phong thủy.
Thì tìm hiểu thêm về cái cây thước mà cái thước rỗng này, thì chúng ta biết là nó sẽ có bao gồm 8 cái cung. 8 cái cung. Đó, cung thứ nhất là cung quý nhân nè, quý nhân. Đó. Mỗi cung vậy nó có 5 bậc. Trong cái cung quý nhân này nó có quyền lộc, trung tín, tác quan, phát đạt, thông minh. Cung thứ hai là cung hiểm họa. Đây, cung hiểm họa. Nó gồm có 5 bậc là án thành, hỗn nhân, thất hiếu, tai họa và trường bệnh. Cung thiên tai cũng gồm có 5 bậc: hoàng tử, quan tài, thân tàn, thất tài, hệ quả. Tức là cũng là một cung xấu. Cung thiên tài là một cái cung tốt, gồm có 5 bậc: thi thơ, văn học, thanh quý, tác lộc, thiên lộc. Cung nhân lộc cũng gồm có 5 bậc là trí tồn, phú quý, tiến bửu, thập thiện, văn chương, khá tốt. Cái cung cô độc gồm có bạc nghịch, vô vọng, ly tán, tửu thục, dâm dục. Cung này là một cung xấu. Cung tiếp theo là cung thiên tạc, gồm có phong bệnh, chiêu ôn, ôn tài, ngục tù, quan tài. Cũng là một cái cung xấu. Và cung cuối cùng là tể tướng. Cung này gồm có 5 bậc: đại tài, thi thơ, hoạch tài, hiếu tử, quý nhân. Đó, vân vân. Thì chúng ta thấy là cái thước đo phong thủy này có 8 cái cung, mỗi cung có 5 bậc, tổng cộng là 40 bậc. Đó. Vậy thì cái vấn đề ở chỗ, cứ khi mà chúng ta làm đo phong thủy thì cứ chọn đúng cái chữ màu đỏ để làm hay sao? Thì thưa không phải vậy. Mà chúng ta phải chọn chữ cho nó hợp với cái mục đích mà chúng ta muốn xây dựng. Đó, ví dụ như là khi chúng ta xây cái nhà hàng thì nên chọn những cái chữ ví dụ như là thêm đinh là thêm người á. Đó, hoặc là đại cát. Đó, hoặc là nạp phúc, vân vân. Chứ ví dụ chúng ta chọn chữ thông minh làm gì? Rõ ràng là nó không có hợp với cái mục đích xây nhà hàng. Đó. Đó, hoặc là khi xây nhà ở thì chúng ta nên chọn đo cái diện tích, sau đó nên chọn những cái chữ ví dụ như là hỷ sự, quý tử, rồi phúc đức, rồi thiên lộc rồi này kia, cho nó phù hợp với cái nhà ở. Chứ còn ví dụ như cái nhà ở mà chúng ta chọn cái chữ thi thơ, văn học chẳng hạn vậy, hay là các cái chữ khác như văn chương rồi các thứ, thì nó cũng không có hợp lắm. Đó. Và có những cái chữ mà chúng ta phải nghiên cứu, đôi khi nó cực kỳ không hợp luôn. Ví dụ nếu là xây kho xưởng thì chọn những cái chữ phù hợp như là tiến bửu nè, đây tiến bửu nè, nhân lộc, tiến bửu, những cái đồ quý ha, được nhập kho rồi này kia, nó gọi là tiến bửu. Đó. Hoặc là thiên lộc, lộc trời đồ. Hoặc là thiên khố. Thiên khố chính là cái kho trời á, chứa được nhiều thứ quý giá, to lớn, rộng lớn, vân vân vậy đó. Còn xây chùa chiền đó, thì chọn những cái chữ như là thiên đức, rồi thêm đinh đó, ví dụ vậy, tài đức đồ này kia, tấn đức đồ. Còn ví dụ như mà thấy đỏ đỏ chọn nó lọt vô ví dụ như cái chữ quý tử chẳng hạn là rất kỳ, không hợp, chẳng những không hợp mà còn rất kỳ nữa, ví dụ vậy. Thành ra để mà tìm hiểu thêm mấy cái chữ này thì đọc qua là có thể mình đã hiểu rồi. Ví dụ như án thành, hỗn nhân, thất hiếu, tai họa, trường bệnh là đọc sang mình đọc xong là mình hiểu rồi, phát đạt, thông minh rồi vân vân. Còn nếu có chữ nào chưa hiểu thì chúng ta lên mạng chúng ta tra tìm hiểu thêm, mình lọt vô cái chữ đó thì nó làm sao, nó có hợp không, có tốt không. Đó, thì cây thước này chính là cây thước còn thiếu trên cái cây thước lỗ ban phong thủy đây. Ở trên này chỉ có 2 cây thôi. Đó, và chúng ta thấy nè, thử lại cái con số 100 hồi nãy. Đó, chúng ta thấy nó dừng ở chữ cô quả và chữ tiến bảo. Do ở trên cái thước phong thủy này đúng 100 này, vị trí 100 nè, chúng ta có chữ cô quả và có chữ tiến bảo nè của cung vượng nè. Như vậy cái chữ cô quả này nó thuộc về cây thước
là dương trạch. Đây 42,9 cái thước dương trạch này nó có độ dài là 42,9, và nó dùng để đo cái gì? Để đo khối xây dựng, tức là các cái bếp, các cái bệ, cái bậc cầu thang, bậc thang, các cái khối. Hay nói chung cây thước này còn gọi là thước đặt. Cái gì đặt thì nó đo. Cái thước ở trên này ha, cái thước đặt. Trên chúng ta xác định là trên cây thước này thiếu mất cây thước rỗng, cho nên không thể dùng cái cây thước này để đo mà khoảng không cửa, khoảng không phòng đồ này kia, rồi dựa vô đó nói thấy đỏ đỏ nói diện tích cái chiều ngang của phòng vậy là tốt hợp rồi. Không phải, sai rồi. Cây thước này không dùng để đo khoảng không phong thủy được. Nó chỉ đo thước đặt và đo cái âm trạch. Đó, thì đây chúng ta thấy ở trên này chính là cây thước 42,9, còn gọi là thước đặt, dùng để đo các cái khối xây dựng, các cái bếp bề bậc. Còn cái dưới này nè là thước đo âm trạch, chỉ để đo giường, tủ, bàn thờ, bệ thờ, sập thờ, đo bằng cái thước dưới này. Đó, mấy cái sập thờ, bệ thờ không đo được bằng cái thước kia. Ngược lại các cái bệ bậc xây dựng đó, cầu thang rồi bậc tam cấp rồi này kia đó, chiều cao, chiều rộng, chiều ngang, chiều dài đồ thì không đo được bằng cái thước dưới mà phải đo bằng cái thước trên. Cái ý nghĩa của lỗ ban, của cái thước lỗ ban và cách sử dụng là nó như vậy. Thật ra nhiều người không biết ha, cứ lấy cái này về đo cửa, đo đồ. Mình ví dụ cái đi. Ví dụ có người đo tới cái mức này nè, thấy tài chí. Đây, đo ở cái mức là 8 cm nè. 8 cm ví dụ vậy. Tức là tương ứng ở trên này là 80. Ví dụ đo cái cửa chiều ngang của cái 80, nói tốt, đẹp. Đó, nhưng mà thực ra khi mà đối chiếu trên cái thước đúng thước khoảng không phong thủy này là nó rơi vào cái hỗn nhân này. Đó là con người náo loạn. Ví dụ vậy. Thấy không? Mình đo trên này mình thấy tốt, nhưng mà sử dụng đúng cái thước phong thủy, đo khoảng không phong thủy là nó quá tệ, quá xấu. Do đó thì nhân đây cũng nhắc các bác thợ nhớ cho kỹ, cũng như những người mà mình có cái thước này á, chúng ta nhớ cho kỹ là cái dòng trên này nè. Đó, cái dòng trên này là để đo các cái khối xây dựng, gồm có bếp, bệ, bậc, cầu thang, vân vân, hành lang nữa, mấy cái bậc bục đồ mà xây còn gọi là thước đặt. Còn đo bàn ghế, tủ thờ, bệ thờ, bàn thờ, khung ảnh rồi các kiểu á là đo bằng cái thước dưới này. Đó, cái này còn gọi là thước âm trạch, còn cái dòng trên còn gọi là thước dương trạch hay là thước đặt. Và tùy theo ở trên này chúng ta lưu ý các cái chữ, chọn cho nó phù hợp cái mục đích của cái vật mà mình cần sử dụng. Cái chữ, đặc biệt là chọn cái chữ cho nó phù hợp. Như hồi nãy mình nói, ví dụ mở nhà hàng mà chọn cái chữ thi thơ rồi nó cũng đỏ đó, nó cũng đẹp. Rồi đăng khoa, tức là đậu này đậu kia đó, thì nó đã. Mà ví dụ mở nhà hàng phải chọn mấy cái chữ ví dụ đại cát rồi hay phát đạt rồi, thêm đinh tức là người tới nườm nượp, hoặc là tài vượng rồi này kia đó, mấy cái chữ cho nó hợp. Còn có những chữ tốt mà nó không hợp với nhà hàng thì cũng không chọn, bỏ qua. Đó, cái ý nghĩa của thước phong thủy và hai cái thước âm trạch, dương trạch là như vậy. Hoặc là đây ở dưới nè 4m88 còn đẹp, nhưng mà đẩy qua 4m89 cái số quắc này, 489, đúng rồi, 489 cm cái nó số quắc này. Đó, tức là cắt dư cắt thiếu, đôi khi 1 ly thôi là ảnh hưởng gia chủ rất nhiều. Đó, do vậy mà từ ngày xưa tới giờ thì người ta rất là tin cái thước lỗ ban. Thành ra thôi, sẵn đây thì mình cũng nắm ha, để có gì thì cũng biết cách xài thước lỗ ban, nhận diện cái thước lỗ ban thế nào, cái nào đủ, cái nào đúng, xài thế nào, chữ nào là phù hợp với cái nhu cầu sử dụng của mình. Rồi, nội dung hôm nay xin phép dừng ở đây. Xin cảm ơn quý vị đã theo dõi video.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong video lần sau. Bye bye.